Xin chào tất cả các bạn. Video kỳ này mình xin chia sẻ đến các bạn cách làm bánh bò bông xốp từ bột gạo khô và men khô, và nó vẫn thơm ngon, không thua gì cách làm truyền thống đâu á. Và sau đây là cách làm của mình, các bạn theo dõi nhé. Và trước tiên đó là mình làm cái phần bột đầu tiên. Mình có ở đây là 160g nước, các bạn có thể dùng nước dừa tươi, 4g đường, 7g men khô và bột mì. Bột mì này là ở Việt Nam kêu là bột mì số 8, bột mì để làm bánh bông lan đó các bạn, hoặc là cake flour là 160g. Mình trộn đều lên và mình để ủ cho nó nở chừng gấp 3 gấp 4, thì trong vòng chừng 40 phút 45 phút gì đó các bạn. Và trong thời gian mình đợi cái phần bột thứ nhất này nó nghỉ, nó nở, thì mình đi làm cái phần bột thứ hai, đó là phần bột gạo. Ở đây mình có 140g bột gạo lọc. Các bạn cũng có thể dùng bột gạo Vĩnh Thuận hoặc là bột gạo thường cũng được nha các bạn. Và nước chanh là mình có 8g. Nước lá dứa là mình có 120g. Các bạn có thể thay thế bằng nước dừa tươi cũng được. Muối thì mình có cỡ 1/4 muỗng cà phê muối. Các bạn trộn đều lên, rồi sau đó mình sẽ đi nấu cái phần nước cốt dừa, nấu sôi lên nha các bạn. Ở đây mình có là 100ml nước cốt dừa và 100g đường cát. Nếu mà các bạn không ăn được nước cốt dừa thì các bạn có thể thay thế hoàn toàn bằng nước dừa tươi cũng được. Các bạn nấu sôi lên cho nó sôi, cho nó trở trong cái hỗn hợp luôn nhé. Nấu tan sôi vậy mình sẽ đổ chung vô cái phần bột gạo. Đây là mình lấy trùng bột đó các bạn, để cho cái bánh của mình nó được mềm lâu đó các bạn. Sau khi mình trộn đều lên rồi đó, thì mình sẽ cho vô đó là 18g dầu dừa. Và mình muốn cho cái màu của nó tươi, nó dữ hơn thì mình cho vô đây một giọt tinh màu lá dứa. Rồi lúc này á, mời các bạn kiểm tra coi cái phần bột thứ nhất của mình nó đã nở đủ chưa. Nếu mà nó chưa nở đủ thì các bạn đợi thêm chút xíu nữa. Thì khi mà cái bột thứ nhất của mình nó nở đủ á, thì nó sẽ giống như vậy nha các bạn. Nó sẽ nở lên gấp 4 lần, và cái bề mặt của bột nó có rất là nhiều bong bóng nha. Rồi sau đó thì các bạn sẽ trộn chung với lại cái phần bột gạo. Và các bạn kỹ thì các bạn lọc qua rây cho cái bột của mình nó mịn. Đó, mà vì là mình dùng bột gạo lọc là bột gạo da heo, cho nên là cái bột nó không có được mịn lắm, thì mình phải lọc qua 2 lần như vậy nhé. Sau đó thì các bạn để cho cái bột của mình nó ủ tiếp lần thứ hai, ủ cỡ chừng 1 tiếng 15 phút gì đó các bạn. Các bạn nhìn bột của mình ủ đó, sau 12 phút đó, thì nó chỉ có lên những cái bề mặt này, lên những cái bong bóng nhỏ nhỏ thôi. Mà bột mà nó gần ủ được á, thì nó sẽ lên bong bóng rất là nhiều, bong bóng bự như vậy. Thì lúc này các bạn cũng có thể đem hấp được. Lúc này là cái bánh của mình nó chỉ nở bung vừa như vậy thôi nhé, nhưng mà ăn vẫn ngon. Cái này là gọi là mình ủ non đó. Còn nếu mà ủ mà cho nó đỉnh luôn đó các bạn, là các bạn thấy không, là cái bong bóng nó rất là bự đó các bạn. Đó, và lúc này là các bạn phải canh, các bạn đi hấp liền nhé, không có đợi lâu hơn nữa ha. Thì lúc này các bạn hấp thì nó nở bung 3 cánh ra luôn đó các bạn. Đó là nở đỉnh đó các bạn, là nở đúng lúc. Nếu mà bạn nào chưa đăng ký video ủng hộ mình thì hãy đăng ký ủng hộ kênh cho mình với nhé. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Và nếu mà các bạn đợi lâu hơn một chút xíu nữa đó, thì những cái bong bóng lớn nó bể ra, nó còn lại, nó xẹp xuống, nó còn những cái bong bóng nhỏ hơn như vậy đó. Bánh nó cũng nở, nhưng mà khi mà vừa ra lò một cái đó là cái bánh nó sẽ xẹp lép vậy đó các bạn. Đó là những trải nghiệm của mình muốn chia sẻ với các bạn. Và sau đây thì mình chuẩn bị mình đi hấp bánh nhé. Thì cái khuôn là mình dùng cái loại cái khuôn này, như ở Việt Nam thì mình ăn hột vịt lộn đó các bạn. Đó, hoặc là những cái khuôn nhỏ nhỏ, khuôn inox đó. Thì những cái khuôn này thì mình hấp bánh nó mới ra được cái bung đẹp các bạn.
Thì các bạn bôi một chút xíu dầu dừa lên cái khuôn của mình, rồi mình hấp cái khuôn nóng cái trước ha. Cái này là mình chuẩn bị sẵn cái nồi hấp và trên lửa lớn nha các bạn. Mình làm cho cái khuôn mình nóng trước, chừng 1-2 phút là nó nóng à. Rồi sau đó bắt đầu mình đổ bột vô đầy cái chén luôn cho nó nở bung ra. Cái chén cái cỡ này thì mình hấp chừng 11 phút. Nếu mà cái cốc cái ly cái tách của mình nó bự hơn thì mình sẽ hấp cái thời gian nó lâu hơn nha các bạn. Các bạn phải lưu ý rằng là hấp trên lửa lớn, và trong cái quá trình hấp là mình không có mở nắp ra để cho nó tạo hơi để nó nở bung lên như vậy nha các bạn. Đó, cái bánh của mình khi mình hấp xong thì mình đợi cho nó nguội nguội chút xíu rồi mình lấy bánh ra khỏi cái ly. Bánh mà nở đủ nở được là nó nở từ trên xuống dưới vậy đó các bạn. Đây là một cái công thức là mình làm được cỡ 18 cái bánh. Còn nếu mà mình muốn ăn nhiều thì mình làm gấp đôi công thức, thì mình làm ra được một mâm vậy đó các bạn. Mình có ăn thử trước mấy cái rồi. Đây là một cái sự khác biệt giữa cái bột gạo thường và bột gạo lọc đó các bạn. Bột gạo thường thì nó nở bung lên hơn nhiều, còn bột gạo lọc cái bánh nó nở ấp hơn. Làm với bột gạo lọc hoặc là bột gạo Vĩnh Thuận rice starch đó, thì cái bánh của mình nó sẽ mềm mại hơn nha các bạn. Bánh mà làm từ bột gạo thường so với lại bột gạo lọc thì nó khác nhau cỡ 8,5-10 đó các bạn, không có khác nhau nhiều đâu nha. Coi bên trong cái cấu trúc cái bánh của mình nè. Cái bánh mà nở đủ thì cái cấu trúc của bánh nó có chút xíu rễ tre, nhưng mà nếu mà các bạn ủ non một chút xíu thì nó không có bung cánh, nhưng mà ngược lại cái bánh của mình nó rất là xốp. Đó là tùy theo cái sở thích của mỗi người. Mình muốn làm cho nó nở đẹp thì mình cần phải ủ cho nó nở cho tới nở đỉnh luôn, thì cái bánh của mình nó mới bung đẹp được. Còn cái này là cái bánh mình ủ lố đó các bạn. Lúc hấp thì nó nở đẹp, nhưng mà khi ra khỏi lò thì nó xẹp xuống. Thì khi nó xẹp xuống như vậy thì cái bánh của mình là coi như nó gần như nó thành cái bánh đúc đó các bạn. Nó không có còn xốp nữa so với một cái bánh mà nở non với lại nở đủ. Và đó là toàn bộ những cái kinh nghiệm mình đã trải qua với cái chiếc bánh bò bông này. Mình hy vọng các bạn sẽ thích video này và làm thử nhé. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Mình chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới.